Nguyên liệu của chúng ta ngày hôm nay thì các bạn đang chuẩn bị là chanh tươi các bạn nhé. Sau đấy chúng ta vắt lấy nước cốt chanh. Chúng ta đã có nước cốt chanh. Vỏ chanh các bạn hãy thái nhỏ. Thái thành từng miếng nhỏ một. Trong công thức này hôm nay chúng ta sẽ cần có gừng tươi. Các bạn chuẩn bị gừng tươi. Các bạn cũng thái nhỏ. Rồi chúng ta đã có gừng và quế. Gừng và vỏ chanh. Tiếp theo các bạn hãy chuẩn bị một cái nồi để đun. Trong công thức này chúng ta sẽ sử dụng đến vỏ quế. Các bạn hãy cho vỏ quế. Quế nó có tính rất là nóng cho nên là chúng ta cần một mảnh như thế này. Các bạn cho thêm một cốc nước. Và chúng ta để lên bếp đun. Các bạn đun sôi hỗn hợp trên bếp 5 phút. Khi chúng ta cho ra rồi và chanh nó sẽ có màu như thế này các bạn nhé. Tiếp theo đấy các bạn hãy cho thêm một rau mùi. Các bạn hãy cho thêm rau mùi vào nước uống để cho dễ uống hơn và có cái mùi thơm rất là dễ chịu. Và mùi cũng góp phần giảm cân đấy các bạn ạ. Và các bạn ngâm ở trong nồi khoảng 10 phút nữa các bạn nhé. Bây giờ các bạn hãy lọc lấy nước cốt. Chúng ta cho thêm một thìa mật ong. Nước cốt chanh. Bạn nào không bị đau dạ dày thì chúng ta hãy cho hết số nước chanh này. Còn ai bị những người mà bị đau dạ dày ấy thì chúng ta chỉ cần cho một nửa này thôi các bạn nhé. Tôi thì không bị đau dạ dày cho nên là tôi sẽ cho hết. Rồi, vậy là chúng ta đã có một cốc nước uống để giảm béo. Vô cùng hiệu quả, không cần ăn kiêng quá là kham khổ và không cần tập thể dục. Các bạn hãy uống trước bữa ăn sáng một ngày một cốc. Uống trước bữa ăn sáng khoảng 20 đến 30 phút. Và các bạn hãy uống liên tục như vậy trong 10 ngày. Các bạn sẽ giảm được từ 12 đến 15 kg. Người nào béo phì muốn giảm cân nhanh hơn thì các bạn hãy sử dụng một ngày 2 cốc hoặc là 3 cốc. Nếu như các bạn uống 3 cốc thì các bạn hãy uống trước bữa ăn sáng và bữa chiều các bạn nhé, bữa chiều. Và trước khi đi ngủ các bạn nhớ nhá, uống trước khi đi ngủ khoảng 1 tiếng đối với những người béo phì. Hoặc là một ngày các bạn có thể uống 2 cốc. Đó. Thì những cái ngày đầu, trong 10 ngày đầu thì cân nặng giảm rất là nhanh. Và các bạn hãy kiên trì thực hiện uống như vậy liên tục để giảm được số cân như mình mong muốn. Video của mình kết thúc ở đây rồi. Chúc các bạn thành công. Các bạn đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé các bạn. Tạm biệt các bạn. Bye bye.